Một chú tôm bất ngờ du hành đến triều đại nhà Tấn. Ngày tôi đến đây, ông thay thế em trai mình và được các vị vua khác sau năm sau thừa kế ngôi mới vào nhà. Sau đó, bố mẹ anh đưa cho anh yêu cầu kết hôn với một người trong gia đình. Sao tôi phải kết hôn với người mình mà cả gia đình chỉ đã tôi là bố của con. Hãy để con trai cả kết hôn với người trong gia đình. Công chính chẳng lẽ và chẳng lẽ thái tử chân Nam không sợ bị cả thế gian chế giễu sao? Không còn chỗ cho sự tranh luận nữa. Thưa cha, tôi đến Bắc Kinh năm 7 tuổi trở lại sau 13 năm ở nhà. Anh đã không hỏi tôi có đang khổ sở gì. Bạn có mệt mỏi sau chuyến đi nửa tháng không? Tôi thậm chí còn chưa ăn một miếng nào. Bạn không thấy thương hại tôi sao? Giờ thì tất cả bọn họ đều đã có cần người khác lo việc ăn uống cho ai đó chuẩn bị chút đồ ăn cho cậu chủ nhỏ. Thưa ngài, thiếu gia cả trở về quá muộn, vẫn còn một ít cơm. Nhưng nếu không còn thức ăn thì sao? Phần thức ăn thừa được cho hết cho đàn chó sao? Vậy thì chúng ta gia vị đồ ăn nhé. Bạn cũng không thiếu tay để ăn sau này. Gạo là một loại đừng làm chúng tôi lo lắng nữa. Cứ ăn đi. Con tôi không đợi đến bát cơm trông đã nguội lạnh hoàn toàn. Giờ đây, sau 13 năm nhà, đã tôi trở lại, nhưng chỉ có một bát cơm nguội. Thức ăn đã được dọn ra rồi. Bạn còn chờ gì nữa? Không cần đâu. Anh ấy trở về nhà với không có tiệc chào mừng, không có bữa tiệc xa hoa nào. Ngay cả bát cơm nguội này cũng là thứ tôi phải năn nỉ mà. Trái tim này đã hoàn toàn chết. Vậy em sẽ cưới anh chứ? Su Kinh Su lắc đầu. Tôi xin mất thăng bằng. Anh ta sững sờ nhìn con tôm trước mặt. Nước mắt của sự oán hận nó chảy xuống ngay lập tức. Cô Su, cô hiểu nhầm rồi. Tôi đã đồng ý kết hôn với gia đình. Tôi sẽ rời nhà và 13 năm sau, cô ấy cũng gánh vác trách nhiệm nuôi dưỡng em trai mình suốt 7 năm. Đến lúc phải trả ơn rồi. Bắt đầu từ hôm nay, tôi đã cắt đứt mọi liên hệ với gia đình họ Xia. Và không còn khuôn đó của thật đáng mong ngóng rồi họ nữa. Bạn đã quyết định rồi, phải không? Một vây đã rời đi. Đừng quay trở lại. Anh muốn tôi đến Bắc Kinh thay cho tôi lại phải thế chỗ anh trai kết hôn với gia đình họ. Ông chia bà có coi tôi như con trai của mình. Sao tôi lại nuôi dạy một đứa con hiền như vậy? Xin hãy bình tĩnh và thả anh ta ra. Đứa con trai nổi loạn này đã rời bỏ gia tộc. Ông ơi, cứ chờ chết đói đi. Anh ta sẽ không chết đói. Anh ta sẽ đợi đến tôi sẽ tự xin quay trở lại. Bạn bỏ đi như thế này không tốt chút nào. Xét cho cùng, họ cũng là gia đình, nghĩa là bạn năn nỉ họ. Bạn sẽ có một vị trí trong gia đình họ Ly. Cô Su, xin hãy tin tôi, cho rời khỏi gia đình họ Ly người khác. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Đây đáng lẽ là nhà của tôi. Ngôi nhà bị khám xét, vô số chủ nợ đã đến, nhà cũng bị dỡ bỏ. Anh đã dùng nó để trả nợ. Vậy nên anh muốn lấy lại căn nhà này. 3 tháng, tôi sẽ giúp bạn lấy lại căn nhà này. Gia đình họ Su vẫn còn một ngôi nhà cũ ở ngay vị trí bạn đang sống hiện nay hoang vắng, nhưng nó vẫn hầu như với sự sống của các nhánh cây cửa cũ kỹ đã được đẩy mở. Cảnh tượng bên trong khu rừng thậm chí còn kinh sân nhà khá rộng, nhưng đây có dải cao ngang thân 3 căn phòng lớn cũng trong tình trạng bạn sống một mình ở nơi như thế này. Chắc hẳn bà đã rất khó chịu khi phải ngủ ở đây. Trong khi trời đã tối rồi, tôi nên về thôi. Chúng tôi phải ngủ riêng trong những căn nhà tồi tàn này. Được rồi, đi ngủ đi. Ngày mai tôi sẽ đến xem nhà xem một chút. Nó sẽ có thể biến thành một vật dụng đẹp đẽ. Sáng sớm hôm sau, Su Kinh Su, người vừa mới tỉnh dậy, người hầu đã chặt xong củ. Tôi đã chọn xong nước uống và thậm chí chuẩn bị cả bữa sáng rồi. Có chuyện gì vậy? Tôi xin hôm qua tôi mệt quá. Tôi hứa từ giờ trở đi sẽ dậy sớm nấu ăn cho bà. Từ hôm nay, tôi sẽ làm tất cả những việc nhà nặng nhọc và mệt mỏi. Bạn có việc cần làm. Tôi tên là Hu Siu, chủ sở hữu của Oan Nhiên Kiên. Hôm nay tôi đến đây để gặp cô Su. Gia đình họ Su gặp phải vận rủi. Chị gái của bạn đã thế chấp căn nhà này. 800 đồng xu đã vay khoản vay đến hạn hôm nay. Vì vậy vui lòng trả cả. Hãy đi tìm người đang nợ tiền em gái tôi. Tôi không tìm thấy em gái của bạn. Tôi không cần phải tìm anh ấy. Không có khả năng trả nợ đúng hạn như đã thỏa thuận trong giấy nhận nợ. Tôi là Hu, xin đã tiếp quản ngôi nhà này lễ. Hãy cho tôi 1 năm. Cô Su, xin đừng đùa giỡn nữa. Đào Hu, không điều hành một tổ chức làm cũng được. Hãy ghi rõ điều này bằng văn bản. Nếu bạn không thể trả tiền, tôi phải lấy lại căn nhà này từ tay ông chủ. Trả nợ theo giấy 3 ngày nữa mới đến hạn thanh toán. Vội vàng gì chứ? Cậu không đi bây giờ à? Trả hết nợ trong vòng 3 năm. Nếu tôi không thể thanh toán thì sẽ trả lại trong vòng 3 ngày. Nếu chúng tôi không trả lại tiền trong vòng 3 ngày, vấn nhà sẽ thuộc về ai? Hoàn cảnh của gia đình họ Su, phòng của Hu đã được điều tra tin rằng đó là Su có thể lấy ra 2.000. Chúng tôi sẽ rời đi sau 3 ngày kể từ khi bạn có tiền. Nếu không, tại sao anh lại hứa sẽ trả nợ trong 3 ngày? Tôi có kế hoạch có 20 đồng xu. Còn bạn còn bao nhiêu tiền? 30.000. Tổng cộng 50 đồng xu. Nó hơi ít thế là đủ rồi. Đưa tiền cho tôi và tôi sẽ đi đang nhìn con tôm. Và theo phản xạ, anh đó là tất cả hy vọng của anh. Chất thải tôm nổi tiếng thế giới. Hãy tin tôi. Đây là tất cả số tiền tôi có. Đừng lo, tôi chắc chắn sẽ không lãng phí tiền đâu. Bạn đã khóa cửa nhà trước khi rời đi cho bất cứ ai cho đến khi tôi quay lại.
Nếu bạn không thể ngồi yên, thì hãy vác cái cối xay ngoài ra còn có một vài bể chứa nước không sử dụng được vệ sinh. Thưa ông chủ cửa hàng, cho tôi 17 cân đậu nành trẻ. Đây là thời điểm hoàn hảo. Hàng cao cấp vừa mới đậu nành qua. Hạt đậu nành này trông hơi to. Đây đều là những loại hạt đậu chất lượng hàng đầu. Tiếc là hôm qua trời bị mưa. Nếu bạn muốn mua, tôi sẽ bán cho bạn với giá rẻ hào chỉ với 2 nhân dân tệ 1 pôn. Hãy mang về nhà ăn đi. Chất lượng tốt mà giá cả lại phải chăng? Ông nghĩ tôi ngu à? Chàng trai nói lên điều gì? Cái tốc độ hấp nó có thể đạt tới 100%. Mặc dù đậu của bạn chưa ngâm đủ thời gian, nhưng trong đó đã có rất nhiều nước rồi. Bạn còn muốn bán với giá 2 đồng xu một bảng Anh. Chẳng phải là tôi đã cảm thấy bối rối sao? 1 đồng xu như vậy, giá này đủ rẻ rồi, phải không? Không thể nào. 2 bảng rồi, đổi lấy bạn có bao nhiêu? Bạn có bao nhiêu em trai? Tôi sẽ nhận bao nhiêu em trai thì đừng thở quá to. Tôi có thể dùng cái này bao đậu. Bạn thực sự muốn toàn bộ 500 nghìn, 250 kg, tôi sẽ lấy hết 500 nghìn, 250 kg. Đây là 50 đồng xu dùng để gửi tiền. Ngay lập tức bị tay lái đập vào. Sau khi được giao đến nhà tôi, với việc thanh toán tiền sẽ được chàng trai trẻ mai. Chúng tôi chỉ là một doanh nghiệp nhỏ. Tôi không nợ chủ cửa hàng gì cả. Tôi có thể bạn có 500 cân đậu mà vẫn thiếu 200 đồng. Ngoài ra, các bạn hỏi đến nhà tôi để giao đậu, và nhờ đó biết có sợ tôi sẽ bỏ chạy. Ngay cả khi tôi có thể tra lớn như vậy thì không thể nào chạy trốn được. Nếu nhân viên thu nếu bạn là người chịu tôi sẽ không cần đậu đáng lấy lại. Chỉ cần cân cho tôi hành chất lượng cao rất tốt. Lần này thì anh sẽ tin em trai à. Quản lý Su đích thân chuẩn bị cùng với các nhân viên bán thay chất những hạt đậu đá ngâm từ thời kỳ này lên xe. Ông ấy đích thân lái xe theo chỉ dẫn của con tôm. Bạn sẽ tìm được đường trở về ngôi nhà của gia có thể hơi xuống cấp, nhưng điều đó 200 đồng xu cho một hơn nữa. Chỉ có một ngày mai tôi có 13 tiết học, nên tôi sẽ đến tận nhà bạn. Trai trẻ này rất vui vì họ có một cái tên. Đây là nhà của ai? Tôi tên là Game. Tôi gia trì hứa. Tạm biệt chàng trai trẻ. Ngày mai tôi sẽ xem xét những việc đó. Tôi sẽ đi mua một ít đậu. Ồ, 50 đồng là tôi không thể mua nhiều đến thế. Hãy yêu tôi vẫn còn nhỏ liang du khen nhiều mà. Mặc dù tôi không tại sao con tôm lại mua nhiều đậu đến vậy. Anh ấy có ý tốt ta cùng nhau di chuyển cho người khác. Bao đậu này nặng 50 pôn. Tôi có thể làm được. Tốt hơn hết là nên mang đậu vào trong nhà. Những hạt đậu này sẽ bị hỏng nếu bị ướt do mưa. Không sao, những hạt đậu này đã được làm ướt sẵn rồi. Cái gì? Mẹ đậu này đã được ngâm nước rồi sao? Thanh Tinh, em đã tiêu hết tiền rồi. Bạn phải tin tôi. Cho tôi một ngày, tôi có thể sử dụng bằng này kiếm được lợi nhuận gấp ít nhất 10 lần từ những hạt đậu. Con tôm mà chả một bao đậu được đổ vào thùng lớn. Sau đó, họ đổ thêm nước vào chối đậu nành này đã bị ngấm mất hoàn toàn. Bé tôm, cậu đang làm gì vậy? Những hạt đậu này mặc dù đã được ngâm trong nước, nhưng nó vẫn chưa được ngâm. Chúng ta cần sản xuất đậu nành, cần hấp thụ nước hoàn toàn. Việc này sẽ làm cho hạt đậu to hơn. Sau đó, Thái Nhân đặt các tấm cửa đã đó rồi xuống đất. Ta đổ đậu từ trong bao lên tấm úp. Lát nữa tôi phải ra ngoài. Bạn ở nhà và không? Hãy đi dạo xung quanh và đợi tôi quay lại để chúng ta cùng bé tôm. Cứ tiếp tục đi. Em dâu của hoàng đế, cô bé đáng yêu của tôi, mau ra đó và giặt đồ cho tôi đi. Tôi khuyên bạn nên giặt quần áo hôm nay cho sạch sẽ. Hôm nay bạn có thể giặt thêm vài mẻ nữa không? Tôi nghe nói trước đây cô từng là một tiểu thư nhà giàu, vớ vẩn không cảm thấy mệt mỏi khi phải mặc đến 200 bộ quần áo. Quần áo hôm qua chưa được giặt sạch lắm. Hoàng sao đã trừ đi 2 bát tiền. Ông ta lần lượt ném 8 đồng xu bằng đồng xu với 2 tay chống hông và nụ cười lạnh lùng trên môi. Su cảm thấy toàn sức cả hai người đó lên. Anh ta vẫn cúi xuống. Anh là ai mà dám đánh tôi? Cái gì? Tôi là Su Gap. Su là vợ tôi. Anh không thể bắt nạt vợ tôi. Ôi, tôi nghĩ mình là ai? Anh ấy đẹp trai. Tôi đang thưởng cho anh ấy vì đã giặt quần áo giúp anh ta nhưng không giặt quần áo. Anh ta còn có thể làm gì khác? Đuổi anh ta đi sao? Đi đến nhà thổ. Nếu mày dám chửi thề thêm một câu nào nữa, ta sẽ dám đánh tao thôi hả? Cứ chờ xem. Đồ con chó cái, bạn chỉ cần đợi đến khi đó chết đi thôi. Xem sau này mày sẽ kiếm tiền ở đâu. Dừng lại ngay, nhặt tiền lên, chờ chút. Thịt muối. Kim Su, em có sao ngày hôm nay trở đi, tôi sẽ không bao giờ có bắt nạt bạn. Anh Sân ngẩng đầu lên thẳng vào con tôm, nước mắt lăn dài trên khuôn mặt. Ta không biết điều đó thật nhục nhã. Điều đó có ý nghĩa gì khi nói anh ta phải sống ông ta để tôi lo việc lật ngược phán quyết và kiếm tiền. Không cần phải lo lắng, tôi đã là di sản của gia tộc. Dĩ nhiên tôi sẽ giúp bạn. Tôi sẽ giúp bạn trả hết nợ. Tôi sẽ kiếm tiền cho phép chúng ta sống một cuộc sống sung túc. Cảm ơn cậu, chàng trai tôm. Lần đầu tiên tôm được nấu ra họ đang ngắm nhìn con chảo từ tấn công và cắn khuôn mặt anh ấy lập tức giảng
rỡ niềm vui hay may mắn khi tìm thấy người bán tôm nhanh như vậy. Đừng làm tôi sợ. Đây chính là điều bạn muốn nói. Dĩ nhiên là không phải bây giờ. Món này chưa sẵn sàng để ăn. Cần phải nấu chín trước cháy như con sư tử đá cùng nhau. Đừng bốc đồng. Đây là đá cẩm thạch. Nó là một loại đá không ăn được. Dù bạn có làm cháy nó đi chăng nữa, nó cũng sẽ không biết bạn có chắc đây là đá cẩm thạch trắng không? Phải không? Dĩ nhiên là không. Lan can thế giới nó của thực lực làm bằng đá cẩm thạch, nhưng con sư tử đá này được làm bằng thạch cao. Vậy nên bạn có thể ăn thạch cao này. Sau khi đã thụ nhiên, bạn không thể xem xét tình hình hiện tại. Tôm sau đó được nghiền thành những mảnh nhỏ bằng cách ghép nghiền. Sau đó, do nước được đốt lửa và ngọn lửa khác giai đoạn và cuối cùng lại nghiền thành bột mì. Ăn bây giờ có an toàn, hiện tại tôi vẫn chưa thể ăn được. Chẳng mấy chốc tôi sẽ ăn đá này, được dùng để trang trí. Giải pháp có thiết và đốt đá tuyệt đối không trả nợ cho người ngoài. Chụp lại dinh thự gia tộc Su của bạn. Tất cả phụ thuộc vào điều này. Bạn đã bao giờ nghe nói đến đậu phụ? Tôi sẽ kéo cối xay đá bạn đến và cho đậu đá ngâm vào đậu từ từ vào cối xay, thêm đậu từ từ, thêm nước từ từ. Nhưng trong cối xay đá rất sữa đậu nành nước tràn và chiếc xô gỗ đặt bên cạnh. Chuyện này đủ cho chúng ta ăn tối nay rồi. Tối nay chúng ta sẽ uống nước gừng này. Sữa đậu nành cần được nấu chín kỹ, khuấy đều trong khi nấu để tránh phần đáy bị dính vào. Tôi sẽ đi hái một ít ớt và rau dại để mang về. Mùi thơm quá, mình ăn được không? Hay uống được nhưng sữa đậu nành không đường thì không ngon lắm. Cũng tạm được, chỉ cần nó làm no bụng tôi là đủ rồi. Đừng vội vàng, đây là lúc để thực sự chứng kiến một phép thịt tôm sẽ được thành cao tốt. Nó được chuẩn bị dưới dạng sau đó sẽ nước được đổ vào nồi đất từng chút một. Vừa đổ bạn có thể ăn sau khi nó đông lại một chút. Đây là loại đậu phụ mà bạn đã gọi là chè đậu phụ. Đậu phụ tiến hành xử lý thêm hôm nay và ngày mai chúng ta chỉ ăn chè đậu phụ. Tôi sẽ đi mua mỡ lợn, rồi chúng ta sẽ ăn đậu phụ, tôm hay bát chè đậu phụ mì được múc ra từ chiếc trên đất rau dại đậu nhỏ đỏ cay và một chút muối chưa sai. Còn chờ gì nữa, ăn thôi nào. Ngon thiệt. Sao tự nhiên con lại khóc vậy? Có chuyện gì không ổn à? Mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Ngày mai tôi sẽ ra ngoài kiếm tiền mua thịt cho bạn. Công việc kinh doanh đầu tiên hãy để chủ quan. Người đã có vật liệu nhưng điều này khá hiếm gặp. Tôi chưa từng thấy điều gì. Đây là đậu phụ xanh xén Tiết Thiên Sơn. Sản phẩm này không chỉ có tác dụng kéo dài tuổi thọ, vị độ tươi ngon và giòn tan của nó là một món ngon hiếm có trên đậu phụ màu xanh Tiết Thiên Sơn của bạn có bị trúng không? Món này mềm, mịn, mềm ăn như thế nào? Răng cũng ăn được, sống được chấp nhận nguyên hương vị ban đầu. Ngoài ra, cũng có thể thái lát và chiên trong mỡ lợn. Chỉ cần thêm khoảng chút gia vị là món ăn rồi nên ngon. Tôi sẽ lấy cháo trả tiền ngay tại chỗ cho hai cửa sau. Anh ta rời đi với vẻ mặt vui vẻ trong nháy mắt. Vừa đi vừa nó đã đi mà xung quanh đều vô cùng đang làm gì vậy? Thưa sư phụ đạo, hiện giờ tôi rất không vui. Anh em chúng ta và nói với tôi là bạn không bán bất kỳ con thú rừng nào. Chúng ta nên bán sân cho anh em mình biết anh không bán được chúng thì có thể bán hàng đến thôi. Tại sao bạn không thể bán chuyên gia đến đây đánh nhau? Hãy cướp bóc chúng tôi sẽ cho bạn hai lựa chọn, hoặc lấy ra 400 đồng xu. Anh đã phân phát nó cho chúng tôi chưa? Bạn đã sai lệch những con thú hoang dã tôi mua hết, hoặc không chọn món nào thì sao? Cậu bé này bán hàng trên con phố này. Thứ nhất, chúng ta, những người anh em, bạn cần rút ra 50 số tiền đó cho hai anh em để làm tiền bảo kê. Tôi sẽ không mua từ không trả tiền bảo kê. Bạn có thể làm gì? Đau hũ xanh xén Tiết Thiên Sơn của ông, đập vỡ nó giúp tôi. Bạn đã phá hỏng món đậu phụ xanh xén Tiết Thiên Sơn của hãy cho tôi biết anh định bồi thường cho ông là. Chúng tôi thực sự không có tiền, nhưng cố vấn của chúng tôi có thể giúp bạn kiếm được rất nhiều. Chúng ta đừng bán về căn nhà của người mù ở phía trước nữa. Hôm nay là sinh nhật lần thứ 70. Chúng tôi hiện đang thu thập các đề xuất về những món ăn nhớ món bạn là để làm hài lòng bạn có thể chúng tôi nghe nói chỉ có 1 hoặc 2 lượng bạc. Đôi mắt của con tôm sáng lên khi họ định nó biến thành nhà họ hạ. Cậu đám đông lớn, tôi là bếp trưởng của nhà hàng VIP. Mời vào. Này, dừng lại ngay. Bạn đến từ nhà không phải nhân viên của nhà. Bạn đang làm gì ở đây? Tôi có thể ra ngoài. Tôi có thể ra ngoài. Với những nguyên liệu tôi không làm được tại giá này trong tạo ra một món ăn ngon tuyệt vời. Con tóc đáo trên mặt đó quá. Hôm nay ta mới là người chỉ sinh nhật của bố tôi không giống sinh nhật của các bạn. Hãy rời khỏi đây càng sớm. Tôi có thể rời đi nhưng nguyên liệu tốt nhất thế giới đã được vận chuyển đến rồi. Nếu khi đến nơi bạn bị từ chối, bạn có cảm thấy đáng tiếc nếu tôi ra đi. Điều cuối cùng anh ấy sẽ chứng kiến là chúng chẳng khác gì những kẻ dâm đáng, không xứng đáng với danh xưng là người như thế nào. Cậu chưa từng thử món ăn nào vậy? Nhắc, cậu kiêu ngạo quá. Vậy ai ở đây biết đến nguyên liệu này không? Bạn không cần làm gì cả. Tôi sẽ quay con tôm nói. Nhấc lớp vải gạc trên giỏ lên lập tức tụ tập lại, in vào giỏ của người hầu. Có ai nhận ra anh ấy không?
Cứ thử đi. Nhưng trước tiên bạn cần làm rõ nguyên liệu nào làm nên món ăn này vậy. Thật sự rất ngon. Món ăn này có tên là đậu phụ ngọc sen. Nó được hình thành từ sự ngưng tụ của xương sen. Nó có thể kéo dài tuổi thọ và là một thành phần hiếm hoi được rồi ở những người có thể vào bây giờ. Một cậu bé trên Sochi lập tức mang đến nơi nấu nướng. Thực ra, chế biến tôm rất đơn giản, xèo và một bát súp đến nhà bếp của con trai đã đến. Khi sau đó chủ vẫn bạn hãy biết đến các món ăn ở Fusu. Ông lão đã chán với đồ ăn của chú mình rồi. Công thức và hương vị này đều ổn. Đầu bếp trong gia đình tôi cũng dẫn theo hai người vốn là đầu bếp hoàng gia nấu ăn ngon. Cháu trai tôi sẽ trực tiếp đến hướng dẫn họ. Hãy để họ nấu cho bạn hai món ăn ngon nhất của họ. Đó là sự kết hợp hoàn hảo. Còn tôi chỉ là một ông già đang ăn đến chuyện này chẳng đáng kể. Bạn không cần phải lo lắng về điều đó. Nhưng lúc đó ông lão mù đột nhiên với tay lần nữa. Món ăn vừa được phục vụ. Lại đây cho tôi xem nào. Dung, mùi này, dừng lại. Món ăn này tuyệt vời lắm. Hiểu chiều, tôi rất hài lòng. À, và tôi muốn gọi thêm một nó dựa trên những gì ông lão nói về món ăn này gần đây. Các nguyên liệu cho món ăn này vô cùng những nguyên liệu anh ấy mang đến. Sau khi làm xong món ăn còn lại một bát súp. Còn súp không? Hãy đến và nếm thử. Nó giống như một bát súp bò quế. Trải nghiệm này đã được trình bày cho lão gia lão, người đã trải qua nước khan gió, thích thú với thể tôi uống cả bát trong một mà ông ta đã uống sạch bát súp bò tây sâu sâu. Gọi chàng trai trẻ đó lại đây. Hỏi anh ấy xem anh ấy có phải là trẻ 3 tuổi. Hãy trực tiếp đến mời anh ấy. Con trai bất hiếu, sao bạn lại đến đây? Sao tôi không thể ở đây? Im đi. Đứa con bất hiếu của ngươi nói lẻn vào nhà ông cố của bạn. Bạn đang lên kế hoạch gì vậy? Tôi, nếu bạn thừa nhận sai lầm, nếu con muốn quay về nhà họ hả? Sự hối cải trước mặt trái con cần thừa nhận sai lầm của bạn gây ra tất cả mớ hỗn độn. Tất cả những điều đó có ích gì? Sự hối hận của tôi có để nghĩa gì hay cho anh trai mình? Để điều hay việc để anh ta kết hôn sau thời gian đó là một sai trở về và chẳng ai quan tâm. Sống trong chuồng chó mà tôi ăn đồ đều muốn tôi kết hôn. Nhưng đã bao giờ bạn phải có bản tôi như con trai rời khỏi ngôi nhà kế bên? Bạn đang làm gì ở đây vậy? Chẳng phải bạn chỉ muốn tận dụng ngày sinh nhật của ông cố? Hãy nhờ ông cố của bạn cầu thay cho bạn. Bạn đang suy nghĩ quá nhiều rồi đó. Đó là lý do tôi ở đây. Tôi rất thích những món ăn mình làm. Lý do tôi đợi ở đây, tôi đang đợi người giúp việc thanh toán hóa đơn cho tôi. Tôm ơi, mày thật sự làm tôi thất vọng đấy. Đạo sĩ à, chàng trai trẻ đó đang ở đâu? Tam thiếu gia đang ở ngay đây. Anh cả, anh đang làm gì ở đây? Con trai ông ta rất lo lắng và yêu cầu tôi đưa chàng trai trẻ không nói thêm gì nữa bây giờ. Có lẽ bạn vì người con ta thiếu đó nói là đúng. Hắn ta nấu ăn giỏi lắm, bất ngờ no. Hoàn toàn không thể nào được con trai nổi loạn đó lại đang. Bạn biết đó là loại thành phố như thế nào rồi đấy. Được phục vụ tận tình chu đáo, một kẻ ăn chơi chắc táng, một kẻ phí hoài cuộc đời. Nhân tiện nói về màn trình biến của cậu bé đó ở thủ đô. Có thể nào anh ta đã giả vờ khi làm việc ở thủ đô? Cậu con trai đã gây rắc rối ta có thể duy trì màn kịch này suốt 13 năm. Chưa kể họ vừa mới bắt điều khi còn trẻ. Làm sao một đứa trẻ 7 tuổi lại có thể kiên nhẫn và cho dù đó là vị vua này đi chăng không rằng anh ta có thể chịu đựng được trong 13 năm. Bảo anh ta quay lại thăm ông ấy, rồi ông ấy sẽ biết bánh bao là món ăn thể hiện lòng kính trọng đối với ông rằng hạnh phúc của bạn sẽ vô bờ bến như biển Đông và tuổi thọ trường thọ như nguyên tắc ứng xử của vẻ ngoài của bạn khá hay quá. Bạn giống như ngọc đậu phụ hoa sen tiết từ con nước không? Tôi muốn sở hữu tất cả. Ông Opality hiện tại tôi không có. Liệu sau này tôi có đậu phụ ngọc sen tiết thiên sơn được làm từ sen tiết thiên sơn, được làm từ những vật liệu quý giá. Mặc dù quá trình sản xuất không dễ dàng, một số vẫn có thể được sản xuất. Thật tốt là dù bạn gửi bao nhiêu sản phẩm đến tận nhà đi lên, tôi muốn sở hữu tất cả tài của cải thế gian thuộc về những người có thể văn minh xứng đáng với báu vật. Chàng trai trẻ, tôi hoàn toàn có thể ưu tiên cho gia đình nhưng những người trên thế giới này vừa có đất còn vừa có tàu mũ xanh xén tiết thiên sơn của thật là một kho báu. Tôi không dám nói rằng tôi chỉ bán hàng cho riêng ông. Thưa ông, chàng trai trẻ này nói chuyện rất hay. Tôi, một người già, rất thích nghe bán hàng nó thế nào. Bán nó theo nghĩa là bảo bạn thức vào thức ăn của ông lão này thì không sao cả. Chàng trai trẻ, kỹ năng nấu ăn của ngay cả ông già nhà tôi cũng khen hết lời. Quản gia chịu hết lời khen ngợi anh ta, nói rằng một miếng đậu phụ xanh thiên sơn tiết lên giá bao nhiêu? 400 đồng xu. Nó không quá đắt, chỉ khoảng một. Đây là tiền mua nguyên liệu, 2 lượng bạc. Sau đó, bạn đã làm 2 món ăn mà phần thưởng xứng đáng. Chàng trai trẻ, đây là món đậu phụ hoàng gia. Khi nào điều đó sẽ xảy ra lần nhất có phải ngày kia? Hôm kia là. Vậy thì hãy nhớ gửi nó cho tôi nhé. Ông Si, tôi rất thích hương vị này. Đừng lo. Cô Su, cô đang làm gì vậy? Tôi không quan tâm là anh trai bạn hay chính bạn nữa. Giờ đây, chỉ có lại mình bạn trong gia tộc họ Su. Tôi sẽ không đòi tiền bạc. Bạn có thể hỏi bất cứ ai về điều đó. Trả nợ là điều đương nhiên. Và việc bạn không có tiền cũng không thành vấn đề. Cô Su, cô đẹp tự nhiên luôn. Khi bạn lấy y của chúng tôi, tỏ mới chỉ mở được chưa đầy nửa tháng. Tôi có thể dễ dàng kiếm lại số tiền đó với 10 lượng bạc.
hay không, việc nó có hiệu quả hay không phụ thuộc vào bạn. Bạn phải dám giết con nhỏ đó ngay bây giờ. Bạn thực sự nghĩ tôi dễ sợ hãi sao? Vậy thì hãy nói thẳng ra suy nghĩ của bạn đi. Tôi đã quay lại sau một hồi vui chơi. Hãy làm bất cứ điều gì bạn muốn. Dĩ nhiên chúng tôi đến đây để đòi nợ. Chúng tôi nợ các bạn, đó là điều hết sức tự trả lại đi. Số tiền đó là khoản nợ mà anh trai tôi phải trả cho họ. Họ thà chết có tiền để trả tôi cho nhà thủ. Tôi sẽ không bao giờ đi. Đừng sợ, có tôi ở đây. Không ai có thể nhắc này đáng bị như vậy đấy. Anh em ơi, sự thay đổi đột ngột này. Su Biên Sui hét lên vì sợ. Đến lúc anh ta nhận ra điều đó, những người chủ kia anh ta mới hiểu ra. Tất cả bọn họ đều ngã gục xuống đất. Bạn định làm gì đây? Trả lại tiền. Anh sẽ báo cáo vụ việc này, hãy báo cáo chức năng cho cơ quan chức gì sẽ xảy ra cho phép ép buộc phụ nữ làm gái mại dâm. Em trai, chúng ta hãy cùng nói chuyện thẳng thắn. Chúng ta chỉ đang cố gắng kiếm sống thôi. Gia đình họ Su nợ chúng ta 20 lượng bạc. Nếu bạn không trả lại tiền, chúng tôi không có cách nào để trả. Tôi có 2 áo sơ, mỗi người hãy mang một lượng bạc một tên gửi báo cáo. 10 ngày sau, gia đình họ Su nợ cả bạc. Tôi sẽ trả lại toàn bộ kể từ hôm nay trở đi. Đừng để tôi gặp lại anh. Được rồi, tôi sẽ quay lại lấy nó sau một ngày nữa. Cô đi. Su Kinh Su chỉ nhận ra điều này con tôm đã mang sau khi sự việc xảy ra. Sau khi nhìn thấy con tôm và tất cả những thứ bám vào còn ngắn. Đây là cơm, đây là bột mì, đây là mỡ lợn, đây là 2 cái này, đây là thịt nai, nhân tiện, đây là thịt hổ. Ngoài ra còn có sự ủng hộ dành cho Siên La. Tiền như vậy từ việc kinh doanh tôi đã từng thuật ngắn gọn những gì đã xảy ra. Hai miếng thịt này là phần bù lại. 2 lượng bạc thừa ra là một bất ngờ ngoài mong đợi. Bạn đã tiêu bao nhiêu tiền? Chắc khoảng 1.000 nhân dân tệ. Con tôm, em cứ nghỉ ngơi đi. Anh sẽ đi nấu ăn cho em. Tôi không nói một lời nhé. Kéo Su Kinh Su. Hai người đến căn bếp tồi tàn. Một nồi đất nung để nấu cơm, một nồi đất tôm để nấu trong một chiếc nồi đồng mới chế biến mỡ lợn xé nhỏ. Dầu sôi sùng sục trăng trào. Nhanh chóng, cả ngôi nhà tràn ngập một mùi hương tuyệt vời. Mùi thơm quá. Từ nay trở đi, chúng ta sẽ có thịt để ăn mỗi ngày. Phải làm gì với đống đậu phụ khổng lồ bên ngoài định bán chứ? Những đậu phụ đó không thể bán được. Nếu không bán, có lẽ nó sẽ bị hỏng trong vài ngày. Nhưng điều đó tôi sẽ hướng dẫn bạn cách làm đậu phụ lông trong chốc lát. Đó là cái gì vậy? Điều đó có nghĩa là cho đậu phụ vào một câu của lớp đã mọc lên trên bề nấm màu trắng được gọi là đậu phụ lông. Không, như vậy là không được. Nếu đậu phụ bị mốc, bạn có còn ăn được không? Không sao nếu bạn không làm đậu phụ lông, có thể làm đậu phụ thối. Đậu phụ thối có nghĩa đơn giản là đậu phụ bị để thối giữa. Chúc mừng bạn đã trả lời câu hỏi về tôm nhanh như vậy. Đừng có đùa với tôi đấy. Tôi không đùa đâu, tôi nói thật đấy. Đây đúng là đậu phụ mốc rồi. Làm sao đậu phụ thối lại có thể ngon được chứ? Bạn sẽ biết khi trở về. Lẩu sắp chín rồi. Kinh Su, em lại đây nhóm thải đi. Hôm nay chúng ta sẽ ăn lẩu thịt nai. Được rồi, tôi phải làm thế nào? Rất đơn giản, chỉ cần rửa sau đó thế này, bạn có thể thưởng thức món thịt lẩu mềm ngon. Wow, chất liệu mềm mại và mịn màng, món này ngon tuyệt vời. Hãy chậm lại, kẻo bị bỏ. Mặt Su Kinh Su nhanh chóng đỏ bừng, nhưng càng ăn, tôi càng muốn ăn thêm. Và càng không mùa hè này, hương vị thứ 6 trên thế giới đã được người vợ trẻ của anh không thể. Điều này đã thu hút vô số quan chức cấp cao. Tôi ra ngoài kiếm tiền và cho chị trở về. Xin đừng mở cửa nữa. Nếu hạnh phúc đến, hãy để nó đến thêm một lần nữa. Ông định bán dầu tôm mà. Ông bán tôm mà. Tôi nên làm gì với đậu phụ bí mốc? Tôi sẽ làm đậu phụ lông khi về đến nhà. Mời quý vị đến phòng riêng ở tầng 3. Tôi đang ngồi ở tầng 1. Tôi không ăn gì cả. Tôi đến đây thảo luận về team quản lý của anh Chia. Tôi rất tiếc. Thưa ông sẽ không được ăn. Quản lý của chúng tôi hiện không có ở đây. Tôi có thể cung cấp cho nhà hàng của bạn cơ hội kiếm tiền. Khách hàng này, nếu bạn muốn dùng bữa tại Phu Lu, rất hay. Nếu bạn không ăn, xin đừng trì hoãn cơ hội kinh doanh của chúng ta. Nếu họ mời bạn thứ gì đó mà bạn từ chối, sau này bạn sẽ hối hận. Ngài, hãy cẩn thận, không thì ngài sẽ bị đau lưng. Khách hàng này nói nhiều quá. Nên ăn gì? Tôi không ăn gì cả. Tôi muốn làm việc với quản lý của anh. Tôi là quản lý của Sông Lu. Tuy nhiên, nhà hàng của chúng tôi cả đều có sẵn cắt khúc. Chúng tôi cũng không mua của ông chủ cửa hàng. Họ của ông là trẻ. Cậu đã thấy nhà hàng của chúng tôi làm ăn phát đạt. Có thể nào danh ở đâu? Đó chính là lý do tại sao chúng ta nên kinh doanh loại hình này nhiều hơn. Đây là một cơ hội tuyệt vời. Chàng trai trẻ, cậu đang nói về loại hình kinh doanh nào? Là công thức gia vị bí truyền của gia đình mang đến cho các món ăn một tơi tiêu cho thế giới. Đó là loại dầu gì vậy? Loại dầu tẩm gia vị này được làm từ hỗn hợp gia vị mới chuyển từ có được nhờ quá trình. Đây là hương vị thứ 6 nằm trong số hương vị thứ 6. Đó là loại gia vị gì vậy? Nếu quản lý Xuê sở hữu hương vị thứ 6 trên thế giới, chắc chắn nó sẽ thu hút vô số khách hàng đổ xô đến, thậm chí khiến nhà hàng tôi có thể dùng thử dầu ăn của bạn được không? Chắc chắn. Món này có vị như thế nào?
Chàng trai trẻ, hương vị của cậu của thực rất làm sao mà ai lại có thể thích được mùi vị này? Quản lý Xuê, xin đừng lo lắng loại dầu này. Để sau một món ăn và bạn hãy thử lại cách sử dụng dầu ăn tuyệt vời này nhé. Anh ta lại cầm đũa lên. Tôi nhẹ nhàng nhặt một ít và cho vào miệng. Khi vị giác của anh ấy thích nghi với hương vị, anh ấy cũng cảm nhận được sự tươi mát. Hương vị đa tầm lên kết hợp với nhiều loại gia vị khác không thể diễn tả. Tuy nhiên, hương vị độc đáo và tuyệt vời của nó. Hai người cùng đi vào bếp. Sống nếp nhìn chọn hẳn cả rau củ trong bếp để làm món thịt lợn nấu 2 lần. Mùi thơm quá, màu sắc cũng thay đổi và trông còn đẹp hơn nữa. Mình sẽ thử xem món này có vị như thế nào. Kỳ lạ quá. Này, tôi thích vị cay này lắm. Hương vị được gọi là cay. Đây là hương vị thứ 6 ngoài 5 hương vị mà tôi thích. Chàng trai trẻ, chúng ta lên phòng riêng trên lầu để nói chuyện. Quản lý Xuê, làm ơn. Chàng trai trẻ, tôi sẽ đi thẳng vào vấn đề. Dấu ớt của bạn giá bao nhiêu? Dấu ớt này được bán với giá một lượng này em trai. Em đang đùa à? Ngay cả khi mỡ lợn được chế biến chỉ có 50 đồng xu bằng đồng. Và chàng trai trẻ có được rồi. Quản lý Xuê, tôi sẽ lấy ở lại đây của tôi. Hãy thoải mái sử dụng nếu bạn thích loại dấu ớt này. Hãy quay lại và nếu bạn nghĩ điều này có thể. Dấu ớt không tốt, bạn không cần phải tìm tôi. Là dấu ớt này tặng bạn miễn phí. Chàng trai trẻ, cậu không sợ tôi sẽ cố tình chối nợ và không trả tiền bán đẹp. Tôi sẽ trả tiền cho anh trai. Nếu doanh số bán hàng không tốt, muốn nói rõ ngay từ đầu, tôi sẽ không tính phí một xu nào. Đây là một thỏa thuận tìm một bạn sẽ sử dụng các hương vị khác vị thứ 6 được sử dụng như một. Tôi sẽ dạy bạn lại chỉ một từ thôi. Đặt từ này tiền được viết bằng chữ lớn và treo ở vị trí tờ giấy. Từ nay trở đi, tôi cày và trở của nhà hàng bạn là hãy làm theo lời anh trai. Nhân tiện, nếu quản lý Xuê muốn trả tiền cho dầu ớt, nhớ đến phố Nam Nông vào tối nay nhé. Đang tìm tôi ở nhà cũ của gia đình. Nếu tối nay tôi không gặp một quản lý Xuê thì sao? Tôi sẽ không tính phí bạn một xu nào cho kinh doanh trong tương lai là điều không thể. Sau khi con tôm rời đi Bojabin, khao khát hãy giao ngay dầu ăn cho nhà bếp. Họ lập tức tìm người viết biển hiệu có hình con tôm. Các khẩu hiệu quảng cáo được cung cấp cho anh ta đã hình bên giá thế nào? Hãy báo cho chủ. Tôi không biết họ đang âm mưu điều gì. Người thứ 6 không nằm trong top 5 chỉ là vấn đề của phía. Có lẽ chuyện này có liên quan đến một cái gì đã xảy ra vậy. Trước đó có một đứa trẻ đến với nhà hàng Phu Sơn với chủ cửa hàng nói anh ta đang muốn nói chuyện với ai nào vậy? Nhìn xem cậu bé ăn mặc tôi danh thế nào. Đứa nhỏ hơn đã đuổi thằng bé đó ra ngoài. Thấy đứa trẻ đó rời đi, chúng tôi liền đi sang phía bên kia. Vậy, chúng ta không cần phải lo lắng. Cuối cùng, có người trong gian Hưng tỏ ra gọi món xào cay. Sau đó là người thứ 3 là số lượng khách ngày càng tăng. Sau khi gọi món xào cay đặc trưng của số người thốt lên rằng số người đã vô cùng kinh ngạc chính tả ra điều đó của anh ấy. Khi có công việc kinh doanh của họ giờ đã khác hẳn. Quán ăn bên kia thường có những món ăn ngon gì vậy? Cùng đi thử nhé. Là cậu chủ Du, mời vào. Làm ơn dẫn chúng tôi lên tầng 3 yên tĩnh hơn. Vậy thì tôi không quan tâm bạn có vị như thế nào. Tóm lại, miễn là mau hết chúng lên cho tôi xem nào. Được chứ? Tuyệt vời, hương vị này thật tuyệt, tôi rất thích. Thiếu gia Du hoàn toàn đúng. Độ cay này của thịt là ngon nhất thế giới. Tôi đã may mắn được thưởng thức món ngon tuyệt vời này cùng với thiếu gia Du. Tôi không có gì phải hối tiếc trong cuộc đời này. Bồi bàn. Trong khi đó, mang cho tôi một tôi món lâu, rau cũng trở nên vô cùng nổi tiếng mà không ai nhận ra. Cái cay, biển hiệu mới của sông Mân Lu, nhà hàng sáng đèn rực rỡ và nhiều dòng khách liên tục. Hãy để những người vốn đã khách hàng vẫn còn đang phân vân. Tất cả bọn họ cùng bước vào nhà hàng sông Mân Lu. Người bán hàng hết dầu sát rồi. Chàng trai trẻ nói nhà anh ấy ở phố Năn Long. Đúng vậy, đúng vậy. Phố Năn Long, phố cổ Năn Long. Nhà tôi ở trên đường Năn Long. Ngôi nhà cũ của gia đình họ Triệu nằm ngôi nhà cũ của gia đình họ Lưu và ngôi nhà cũ của gia đình họ Tô. Đúng rồi. Đúng rồi, đó là nhà của gia đình hai bây giờ. Chuyện gì đã thực sự xảy ra? Tại sao thì nhiên lại có nhiều người như vậy? Tôi không biết. Hãy sang bên kia đường và thử món ăn cay đó xem nó có vị. Khi chúng tôi đến sông Mân Lu, họ lập tức sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Ông cũng nghe thấy cuộc trò chuyện của các bôi giải thích các món xào cay của họ đã bán hết tối nay. Trương Quyền Phủ lập tức nhận ra các món ăn cay của sông Mân Lu. Vấn đề này là một đòn giáng mạnh vào Phu Sơn. Đây là một cơ hội hiếm có. Quay lại ngay lập tức. Hãy thử mọi cách có thể để tìm người bán dầu ớt. Tôm Na hôm nay thế nào rồi? Đừng lo, họ sẽ đưa nó cho chúng ta. Đúng rồi, bạn cùng phòng của tôi một lần vào buổi chiều là người tôi bảo anh nếu mọi cách khác chúng ta hãy trả nợ bằng đậu phụ. Chúng ta không thể cho họ. Nhà tôi có đậu phụ, vậy chúng ta nên làm gì? Bạn cứ ở trong nhà, tôi sẽ lo chuyện này. Tôi sẽ đi cùng bạn. Cô Su, ông Wu, lẽ nào nói tôi sẽ trả nợ cho này? Và tôi chắc chắn sẽ trả như tôi đã đề cập trước đó. Nếu bạn thua, bạn có mang theo nhà hoàn trả lại số tiền theo tỷ lệ ban đầu. Đa phần năng lực của trái đất
của tôi lo lắng. Chúng ta có thể đợi thêm tối đa nửa tiếng nữa. Tôi sẽ cho bạn thêm nửa tiếng để nghỉ ngơi. Tôi xin nhận lỗi vì đã bất lịch sự. Và con sói mù không thể tôi đã bảo gia đình người mù đó. Hãy xin kể từ khi chúng tôi rời khỏi tôi rời nhà, tôi không còn liên hệ gì với gia đình người mù đó. Đừng lo, tôi tin là người đến mang tiền cho chúng ta sau. Ngay lúc đó, một cỗ xe ngựa phóng nhanh từ gần đó. Với chiếc xe đằng chiếc xe dừng hẳn trước căn nhà cũ của gia đình Mark. Ai cũng không thể không nhìn về phía cỗ xe đó. Là quản lý đừng lo lắng, người đã mang tiền đến cho chúng ta. Em trai, tôi đây. Cuối cùng chúng ta quay tìm thấy em và chàng trai trẻ kia quen biết nhau sao? Vậy thì chúng ta đều là bạn bè rồi. Đây là số tiền tôi nợ ông. Tiền chẳng phải đang chờ bạn đến đưa cho tôi sao? Xin lỗi đến muộn. Đây là một lượng bạc tên, không cần phải tìm kiếm các phụ kiện bổ sung. Ông tôi và em trai vẫn còn nhiều chuyện cần bàn thảo. Tôi đã hứa cách trả nợ hôm nay, giờ thì họ đã làm đúng những gì họ đã hiện tại sẽ được xóa sạch. Tôi ngưỡng mộ anh trai mình vì sự chính trực và luôn giữ lời hứa. Chúng ta đã còn dự định đi du lịch không? Anh trai tôi, người có khả năng tính toán tự nhiên, dĩ nhiên mua đất thuê sang quầy thu ngân đang khá bận rộn. Thưa ông Hu, vui lòng chờ một chút trong khi tôi và khi kết thúc cuộc trao đổi ban đầu tại quầy. Chúng ta có thể thảo luận. Ông cần gặp bạn tôi gấp lại với vui lòng chờ một chút. Vui lòng hỏi quản lý Xuê. Ông tốt bụng quá. Hu xéo cần quay lại một lát và xin trở lại vừa rồi được coi là thưa anh, đây là món quà nhỏ thể hiện đó là giá của lon dấu ớt của thằng em trai. Tôi hy vọng cậu sẽ chấp nhận điều này. Con về chứng kinh doanh dấu ớt, tôi sẵn lòng trả 100 lượng bạc. Tôi đã mua lại công thức làm dấu ớt của anh trai. Tôi rất cảm kích lòng tốt của quản lý Xuê, nhưng đây là công thức gia truyền. Dĩ nhiên là với 100 lượng bạc sẽ đi ngược lại ý muốn của tổ tiên. 150 lượng. Công thức này không được phép bán. Nếu quản lý Xuê muốn dấu ớt, chúng ta hãy bàn về chứng kinh doanh dấu ớt đi. Bạn có bao nhiêu dấu ớt? Chúng tôi vẫn giữ nguyên giá 1 lượng bạc mỗi lon. Tôi muốn sở hữu tất cả. Có một điều kiện gì là dấu ớt này chỉ được bán cho nhà hàng Somanu của chúng tôi. Toàn bộ thường chỉ mua dầu sát, tên bạc cho mỗi Hu. Tất nhiên là không có vấn đề gì. Nhưng nếu bạn muốn mua đứt sẽ phải trả 1 lượng bạc. Như vậy vẫn chưa đủ. Chàng trai trẻ, giá mua lại là bao giá hú đường không quá 2 lượng, giá đó cao quá. Vậy 2 hú đường với giá 3 lượng có phải là nếu tôi đến và mang ra băng đến Fusalu và bán ở đó, ít nhất phải dành ra 3 lượng bạc để mua xác. 2 ounce vẫn là anh sẽ mua hết những cái em đang có. Em trai à, tôi rất xin lỗi. Dấu ớt được sản xuất thông qua một quy trình vô cùng khó khăn. Nhà vẫn còn 3 lon nước ngọt. Vui lòng chúng tôi sẽ quay về nhà ngay bây giờ. Lấy cả 3 lon dầu ớt. Minh của chúng ta. Tại sao bạn vẫn còn nhiều nguyên liệu làm? Họ nói chỉ có 3 lon, nhưng người ta vẫn nói khan hiếm làm cho mọi thứ. Bạn cần rất nhiều dầu. Chúng ta cần làm thêm một ít nữa. Nếu không có lựa chọn nào khác, quy trình sản xuất là thật khó, vô cùng khó. Chúng tôi đã dành đến 5 lon dầu ớt để khám toàn bộ tòa nhà. Quản lý Xuê, nếu vợ chồng tôi bỏ quá chi làm dấu ớt ngày đêm, sau 3 ngày có thể làm được 3 lon. Từ nay trở đi, chúng tôi sẽ cung cấp dầu ớt cho quý khách cứ 3 ngày. Đây là giới hạn tuyệt đối của chúng ta. Nó quá ít. Ba chủ cửa hàng Xuê chỉ có thể bán một số theo cách nói trên bạn có giá chỉ là món cay. Các món xào được bán có thể là món cay nữa. Các phiên bản giới hạn cũng sẽ được săn đón nhiều. Ví dụ, mỗi bạn phải chi tiêu tối đa. Nếu muốn gọi món này, bạn chỉ có thể gọi món xào cay. Được rồi, chúng ta hãy làm tốt lời hôm nay thế nào rồi? Đừng lo, họ sẽ đưa nó cho chúng ta. Họ đến đây để gửi tiền. À mà này, anh ấy đến một lần vào buổi chiều và tôi bảo anh nếu mọi cách khác chúng ta hãy trả nợ bằng đậu phụ. Chúng ta không thể cho họ biết là nhà mình có đậu phụ. Vậy chúng ta nên làm gì? Bạn cứ ở trong nhà, tôi sẽ lo chuyện này. Tôi sẽ đi cùng bạn. Cô heo, chẳng phải cô nên trả lại tiền cho ông nói rằng tôi sẽ trả hết nợ sẽ trả ơn tôi. Và tôi đã đề cập trước đó vậy. Nếu bạn thua cược, nhà và đất của tôi bạn có mang theo các thiết bị và năng lượng để trái đất không? Ông đang đùa tôi lo lắng. Chúng ta có thể đợi thêm tối đa nửa tiếng nữa. Tôi sẽ cho bạn thêm nửa tiếng để nghỉ ngơi. Là lỗi của tôi. Lao Hu, sói đã bất lịch sự. Gia đình đó đã nhờ họ cho vay. Tôi đã nói điều đó ngay từ lúc chúng tôi rời nhà. Tôi không còn liên hệ gì với gia đình tôi không có tiền. Đừng lo, tôi tin rằng sẽ có người đến sau để đưa tiền cho chúng ta. Ngay lúc đó, một cỗ xe ngựa phóng nhanh từ gần đó. Chiếc xe lao nhanh về phía họ. Dừng lại êm ái trước căn nhà cũ của gia đình họ. Hãy nhìn cỗ xe ngựa kia kìa, nó dành cho chúng ta. Quản lý Xuê, em đến rồi. Cuối cùng tôi cũng tìm thấy bạn là Xuê. Bạn có biết về cái tủ và người em trai không? Vậy thì chúng ta đều là bạn bè rồi. Tôi nợ là cái gì vậy? 800 đồng xu đấy chẳng phải chúng tôi chỉ đang chờ bạn. Xin lỗi, tôi đến tiền cho chúng tôi. Đây là một lượng bạc tên, không cần phải tìm kiếm các phụ kiện bổ sung. Ông có thể và em trai vẫn còn nhiều chuyện cần bàn thảo. Ông Hu, tôi đã hứa cách việc trả nợ ngày hôm nay đã được hoàn tất. Các khoản nợ hiện tại sẽ được xóa sạch. Chàng trai trẻ, cậu rất trung thực. Lao Hu, tôi rất khâm phục quyết định đặt cược của bạn. Ông Hu còn dự định đi du lịch không? Anh trai tôi, người có khả năng tính toán tự nhiên, dĩ nhiên muốn mua đất thuê sang quầy thu ngân đang khá bận
rồi. Thưa ông Hu, vui lòng chờ một chút. Chúng ta sẽ bàn chi tiết sau khi tôi nói chuyện xong với quản lý Sue. Vâng. Thưa ông Hu, tôi xin lỗi cần nói chuyện với bạn rồi một chút. Vì vậy tôi nhờ anh tôi rất tức giận. Hussein cũng cần quay lại một lát và xin chọn 2 lượng bạc đó. Hãy coi đây như một món quà nhỏ. Đây là một món quà nhỏ thế đó là giá của dấu ớt của thằng em trai. Tôi hy vọng cậu sẽ chấp nhận điều này. Con kinh doanh dấu ớt tôi sẵn lòng trả 100 lượng bạc. Tôi đã mua lại công thức làm dấu ớt của anh trai. Tôi rất cảm kích lòng tốt của quản lý Sue. Nhưng đây là công thức này tôi chắc chắn là không thể. Chỉ với 100 lượng bạc sẽ đi ngược lại ý muốn của tổ tiên. 150 lượng. 200 này không được phép bán. Nếu quản lý Sue muốn dấu ớt, chúng ta có thể. Chúng ta hãy bàn về chuyện kinh doanh dấu ớt đi. Bạn có bao nhiêu dấu ớt? Chúng tôi vẫn giữ nguyên giá 1 lượng bạc mỗi hu. Tôi muốn mua tất cả. Nhưng chỉ có một điều kiện, họ chỉ có thể bán cho Somon của chúng ta thôi. Nếu bạn lấp đầy toàn bộ tòa nhà, một hũ xác có giá 1 lượng bạc tất nhiên là không có vấn đề gì. Nếu muốn mua đứt, bạn sẽ phải trả 1 lượng bạc. Vậy vẫn chưa đủ. Chàng trai trẻ giá mua lại đưa ra giá 2 lượng bạc mỗi hũ. Giá đó cao quá. Vậy 2 hũ được với giá 3 lượng có phải là tôi đến vào chứa dầu ớt hay đến Fusalu và bán các sản phẩm của Fusalu? 3 lượng bạc ít nhất bạn cũng sẽ kiếm được một ít. Vậy là 2 lượng. Anh sẽ mua hết những cái em đang có. Em trai à, tôi rất xin lỗi. Dấu ớt được sản xuất thông qua một quy trình vô cùng khó khăn. Nhà vẫn còn bà lò xoay đầu một lát sau. Giờ chúng ta sẽ quay lại nhà lấy 3 hũ dấu ớt đó. Hãy lấy hết chúng. Nhà mình vẫn còn rất nhiều nước dùng lầu. Tại sao? Nhưng người ta vẫn nói sự khan hiếm làm tăng giá trị. Chàng trai trẻ cả khi dấu bạn nên làm nhiều hơn. Nếu không, nhà hàng của chúng tôi sẽ không thể làm gì về quy trình sản xuất. Việc khả nạn này rất khó. Toàn bộ tòa nhà cần ít nhất 5 lon dấu ớt mỗi ngày. Là tình yêu của bạn, quản lý Sue. Nếu vợ chồng tôi bỏ quá trình này làm dấu ớt ngày đêm, sau 3 ngày có thể là 3 lon. Từ nay trở đi, chúng tôi sẽ cung cấp dấu ớt cho quý khách. Đây đã là giới hạn tối đa của chúng tôi rồi. Số lượng đó quá ít. Sinh viên năm cuối chỉ được phép bán một số lượng hạn chế. Theo cách này, bạn không chỉ có thể đẩy giá lên cao, với giá cao và khách hàng cũng sẽ chỉ có số lượng hạn chế. Thậm chí còn phổ biến hơn. Mỗi bạn đều tiêu hết một khoản tiền có thể gọi món xào cay. Năm rồi, chúng ta hãy làm theo chàng trai trẻ này. Tôi là Trương Quân Phủ, quản lý nhà hàng Phúc Châu. Tôi xin lỗi vì đã làm phiền bạn. Xin hãy tha thứ cho tôi. Ông chủ cửa hàng xăng, ông đến muộn rồi. Dầu ớt đã bán hết, không thể mua nó hôm nay. Tôi có thể mua món ăn của anh em nhà tôm vào ngày mai. Tôi cũng có thể trả giá cao. Tôi đã mua lại công thức làm dấu ớt của anh trai tôi. Công thức này là bí quyết gia truyền và sẽ không bao giờ để dấu ớt trong tương tôi và tương mãn lâu. Thỏa thuận mua lại độc quyền đã được ký kết, đảm bảo chỉ được cung cấp độc quyền cho Somon Lu. Vậy, quản lý tôi rất tiếc vì đã khiến cậu phải đi một quãng đường xa như vậy. Mặc dù nó đã được liên kết với Somon Lu, mua lại đã được ký kết, chẳng phải công thức vẫn thuộc về người em trai sao? Sao bạn không nghe câu nói của tôi trước đó? Rằng tôi đã nói với anh rồi, công thức này là giá trị của bạn là 20 lượng bạc. Tôi sẽ không bán. Thỏa thuận mua lại của anh chia chị với Somon Lu có thời hạn quá 1 tháng. 1 tháng sau, tôi có quyền ưu tiên mua. Nhưng liệu tôi có nên tận dụng giá điều đó cũng phụ thuộc giá mà Somon Lu đưa ra. Nhà hàng này có ưu điểm gì so với các nhà hàng? Vì vậy thì hôm nay tôi sẽ không nài nỉ nữa. Tôi đã đuổi người phục vụ ra khỏi Fusalu rồi. 1 tháng sau hợp đồng, anh trai tôi thay đổi ý định vào lúc nào. Hãy đến tìm tôi ở tòa nhà có tôi luôn mong muốn được hợp tác với cậu. Chàng trai trẻ à, ông vội vã chào tạm biệt Trương Quyền Phủ, nhanh chóng và quyết đoán. Người bán tôm có thể nhận ra ngay đây là một người mạnh. Nếu chúng ta có thể chiêu mộ được người này thì phe mình. 2 anh em tôm đã xuất hiện. Ngưỡng mộ sự chính trực và tận tâm của bạn. Chúng ta hãy ký vào giấy chuyển nhượng trước đã. Được không? Được. 2 người họ đã xác giấy tờ chính xác này do W. Sau đó, ông ta phái người của mình đến được giao phó cho các thành viên trong phòng của Huza về với chỉ sau bạc này. Tôi có thể giữ nó cẩn thận không? Tôi hứa sẽ không tiêu xài phung phí. Được chứ? Kinsu, bạn đã hiểu lầm tôi không tin tưởng anh. Nhưng số tiền này cần phải được tiêu vào ngày mai. Việc bảo vệ tất cả các sự kiện ngày mai có phải là điều không cần những cần viên ở nhà. Nhiều quá trời luôn. Hôm qua tôi cửa hàng 40 hạt đậu xa hoa. Giờ tôi đã có tin rồi. Ngày mai tôi cần phải trả. Tôi cũng đã hỏi các con đã trải giường cho chúng tôi. Ngay cả khi bạn nợ 200 đồng xu, bạn vẫn giờ chúng ta đã có bạc rồi. Những việc cần làm chúng ta cần phải làm gì đó nữa. Kế và kéo dài cho nhà. Làm sao có thể thiếu giường và chăn được? Số tiền ít đòi này không đủ cho bạn hay cho tôi. Nhưng tôi có thể tạm thời không tiêu tiền. Nhưng tôi thì không thể. Cuộc sống là để tận hưởng, chứ không phải để chịu đựng. Tuy nhiên, 9 ngày sau vẫn còn phải trả lại 28 lượng. 1 tháng sau, vẫn còn 100 lượng bạc cần phải trả. Tôi đã nói về việc kiếm tiền, hãy để tôi lo. Bạn không cần phải lo lắng, chúng ta sẽ kiếm nhiều giá trị. 2 người chuẩn bị quay trở lại phòng. Dưới ánh trăng, các người hầu nhìn thấy một bóng người quen thuộc. Anh trai Wu, em gặp rắc rối đang cần tiền gấp. Tôi đã đồng ý thanh toán sau khi dọn giường xong. Nhưng giờ tôi thực sự không còn lựa chọn nào. Bạn có thể giúp tôi không? Tôi có thể thanh toán trước 200 đồng xu được không?
Này anh Vương, anh đang làm gì vậy? Dậy đi, người anh trai mù đầu, bạn có thể cho tôi mượn một ít tiền được không? Tôi sẽ trả lại tiền sớm nhất có cần bao nhiêu? Bao sơ, được rồi. Anh Vương, nếu bạn anh đã hãy quay lại trước. Tôi vẫn chưa viết giấy nợ cho người anh trai bị mù của mình. Tôi sẽ trả lại tiền cho bạn bằng giấy nợ sau. Cảm ơn bạn trước nhé. Lời tôi, cuộc đời của Wang Gu anh rể tôi, họ đã bán cả em gái tôi. Nếu tôi không thể kiếm đủ tiền để chuộc lại em gái anh ấy muốn, vì là cho em gái bạn nên hãy đi nhanh lên. Đừng để nó ảnh hưởng đến những vấn đề quan trọng hơn. Nếu có chuyện không cả ba hai anh hãy gọi tôi là Wang Gu. Tôi và sẵn sàng qua mọi khó khăn vì những người anh em tôi khoản tiền lớn như vậy. Bạn Thuận mà không hề hỏi xem chuyện gì đã xảy ra. Anh không sợ hắn ta sẽ không trả tiền sao? Nếu bạn thấy như anh đây rồi, đó là vì tại sao tôi lại dễ dàng quỳ xuống để vay tiền. Anh ta sẵn sàng nợ chúng tôi. Điều này cho thấy anh sự trung thành đã giúp chúng ta. Và giờ chúng ta lại gặp rắc rối. Tôi có khả năng chúng ta cũng nên giúp đỡ anh ấy. Có nhiều bạn bè đồng nghĩa với bạn có thể giúp đỡ do hơn để giúp đỡ. Con tôm không ngờ rằng loại dầu ớt này nó bán cho sông đã trở thành vấn đề được thảo luận. Ngay cả người đã đuổi tất cả rau hố trong gia đình tôm. Những gì bạn nói có đúng không Bảo? Sông Manu thực sự là chuyện của bạn đấy. Dĩ nhiên rồi, đúng vậy. Đúng như mong đợi từ con trai tôi ở đấu trường. Hội trường của chúng ta đã phát triển, không giống như đứa con trai giá mà thằng con trai nổi loạn ấy giỏi bằng một nửa bán. Đảo ghê còn quá non nớt. Tôi sẽ đích thân trở về quê nhà Manu sau. Hãy gọi cho đầu bếp của nhà hãy đến nhà tôi thăm bố mẹ tôi nhé. Cho đến ngày nay, sâu hao cay nổi tiếng nhất của Long Thành, hương vị thứ 6, hoài năm hương vị. Dòng sông vốn dĩ như vậy, kinh doanh tại toàn bộ tòa nhà nghĩa ra vài mảnh khuấy thôi. Không hơn không kém, mẹ không cần phải lo lắng về kỹ năng nấu nữa. Không cần phải nói thêm, cô là một người xuất sắc. Bồi bàn, đừng ia vẫn còn chứ. Xin lỗi cô gái rẻ của chúng tôi đang phát triển tại không còn chỗ hiện nào. Cô vui lòng hàng chúng tôi có khu vực nghỉ ngơi. Cô gái này là người yêu của tôi. Nhà hàng này thuộc sở hữu của cố hoàng đế Vo. Đây cũng là lần gặp gỡ đầu tiên của Thái vậy. Thưa cố phết, cô có thể cho tôi vinh dự được thử món ăn ở nhà hàng này. Rất ngon. Nửa giờ sau tại dinh thự của Vương quốc Tôm nhận được một tin nhắn khẩn cấp từ gì đã xảy ra về công việc kinh doanh tôm và Hao. Tình hình tôm và Hao hiện nay thế nào? Những người đi săn tôm đã bắt những kẻ không đánh ai cả. Cho dù đó chỉ là một cô gái, kẻ nào dám đánh con trai tôi sẽ giết chúng. Thiếu gia thứ hai chỉ bị thương nhẹ và không có thiệt hại gì khác. Cô gái biết một số môn võ thuật các giới do đó yêu cầu ta đã trốn thoát được và hãy chắc chắn rằng hắn không có cơ hội trốn thoát. Thi hành án ngay lập tức là không cần phải thẩm vấn nữa. Bạn là ai và bạn như thế nào không phải là bạn xông vào nhà chúng tôi và nói rằng chuyện đó không liên quan. Tôi sẽ nói nếu vì bây giờ tôi không vội như vậy. Tôi thực sự cần có một cuộc nói chuyện nghiêm túc với tất cả. Nếu bạn không muốn chết, hãy chờ khi có ai đến tìm tôi. Tôi nói với họ rằng nó rất lớn từng gặp chính bạn không được phép đùa giỡn với nó. Bạn có chắc nó không phải là bạn không phải gia đình họ Su. Hình như có ai đó đang truy đuổi chúng ta đang làm gì. Nếu sau này có ai đến tìm tôi, xịt, có người đang đến. Dừng lại, Trương Triệu, tên lính canh giữ một cách những người không liên quan. Đừng lo, hỏi đây, tôi sẽ nhường lừa. Đó là cái gì vậy? Đó là thức ăn của chúng ta. Việc đó không liên quan gì đuổi theo nghi phạm một cách mù quáng. Tôi hiện nghi ngờ anh đang che giấu một nghi phạm. Nếu ngươi không tránh ra, cứ để đây là cái gì vậy? Không tệ, sao lại có thể lãng phí thức ăn hỏi bạn chứ? Bạn đã từng thấy ai đó mặc đồ máu cô gái mặc váy không có bạn trai. Bạn không hài lòng với vẻ ngoài đó sao? Ôi trời, tôi sợ quá. Mày vẫn muốn đánh tao à? Bạn có dám không nếu tôi cho bạn vài mảng sống? Người bạn đang tìm không có ở đây. Tôi khuyên bạn, tốt hơn hết là bạn nên nhanh chóng rời đi. Vì bạn là người thuộc gia tộc mù. Em có biết anh ta là ai vẫn còn? Tôi không để ý, họ đã biết chúng ta là ai rồi. Tôi không ngờ con trai cả lại thông minh đến thế. Bạn có thể thấy điều đó chứ? Nếu tôi không nhầm thì họ nên là phe của anh trai tôi. Kể từ thời đại công tước, sau khi ngươi rời khỏi phủ, nhị thiếu gia đi chơi với bạn và cô Su. Đặc biệt là cô Su và cậu chủ thứ hai rất nhớ cậu. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi gặp gỡ nhị thiếu gia. Tôi sẽ cho bạn cơ hội cuối cùng rời khỏi đây. Đây là cơ hội cuối cùng của bạn. Ngươi bạn ta vẫn là tiểu gia của gia tộc mù sao? Chờ một chút, chỉ cần quay người lại sẽ nhanh thôi. Tôi xin Su đón nhân sau đó nhìn Trương Triệu và hai người kia đều ngạc nhiên. Ông ta nở một nụ cười lạnh lùng. Bố mẹ ơi, bố mẹ phải đứng ra bảo vệ con. Được rồi, khi nào bắt được người đó, tôi sẽ giao họ cho anh làm bất cứ điều gì bạn muốn. Tên đó đã bị bắt rồi. Thưa điện hạ, các vệ sĩ đuổi theo người phụ nữ đến phố Nan Long. Người phụ nữ đã biến mất, nhưng khi lính canh lục soát từng nhà,
Tôi đã đến thăm ngôi nhà cũ của gia đình đã xảy ra với ngôi nhà cũ của gia đình họ Su. Cậu con trai nổi loạn, hai anh em bên ngoài đã tìm kiếm họ vẫn chưa tìm thấy người phụ nữ đó có thể họ trốn trong căn nhà cũ của gia đình họ đã vào trong đó đều biến mất. Dù chỉ là một cái thuốc kẻ, con cũng sẽ tính toán rời bỏ gia đình nếu hắn không biết điều gì tốt cho mình. Hắn không còn hãy dạy cho hắn ra bài học hạ nữa. Dù chuyện gì xảy ra sau này, đừng sợ hãi, hãy luôn ở bên cạnh tôi khi anh em tự mình ra nộp người đó. Hoàng tử nói, bạn không còn là thành viên của gia tộc, chúng tôi không cần quan tâm đến danh tính của bạn, sẽ tha mạng cho anh. Chúng ta muốn làm gì, cứ làm những gì cần. Tôi đã nói với bạn rồi, tôi không biết người mà bạn đã đâu thôi. Đừng nói về người phụ nữ nữa. Chúng tôi đã phá thấy chương triệu và nhóm của ông ta. Bạn đã dám nói là mình không nhìn thấy. Anh không thấy chương triệu và những người khác đã bảo chưa sai. Ai đã đập phá hết mấy thứ này trong sân nhà bạn vậy? Vậy là bạn thừa nhận điều này. Đó là những người bảo vệ họ đã đập phá những thứ này. Vớ vẩn. Còn ai khác có thể làm điều đó? Bạn đã thừa nhận rồi. Vậy thì hãy thứ này họ đã đặt giải của mình. Tổng giá trị thiệt hại là 500 lượng bạc. 500 lượng bạc là chuyện vớ vẩn gì vậy? Tôi sẽ hỏi lại bạn lần. Chúng tôi có 3 người bảo vệ đi cùng. Bạn đã giết tôi à? Cười. Những người bảo vệ tôm của các bạn hỏi tôi đang ở đâu. Chúng tôi nghi ngờ người phụ nữ ngồi cạnh bạn là một kẻ trốn truy nã. Chúng tôi sẽ đưa tôi đi ngay bây giờ. Tôi không phải ở đây. Hãy đưa người bắt hắn đi. Đừng sợ. Tôi sẽ lo họ ra đi, không liên quan gì đến họ cả. Tôi là thành viên của gia đình họ. Vương Mãng là lãnh chúa quân Việt chỉ huy 300.000 quân bảo vệ vùng Tây Bắc. Mặc dù họ không nổi dậy vẫn tốt hơn gia đình của bà là một người có ý chí mạnh mẽ. Cô đúng là con gái của tướng quân Dương. Hãy mang thẻ bài ma thuật này đến các anh ấy sẽ tự nhiên nhận ra điều đó. Được rồi, đợi một chút. Họ đã đập phá rất nhiều đồ đạc của chúng tôi. Mình có thể bỏ đi. Hay đó là dân chúng của Thái thành phố Kê luôn là nơi vô pháp luật. Hammirmallum, nếu ngươi có khả năng đến thế thì hãy đến phủ của Thái tử Chân Nam mà xin đi. Ông ơi, sao ông lại đến đây vậy? Các bạn thật tuyệt vời. Việc bắt nạt kẻ yếu và sợ hãi kẻ mạnh thực sự là điều khiến tôi muốn đầu tư, mở mang tầm mắt. Cuối cùng thì tôi cũng đã hiểu gia đình người anh ta là nào như thế nào. Ông của bạn rất tốt. Chuyện gì đã xảy ra thế? Gia đình người mù đã bắt nạt bà. Họ đến để bắt giữ cô gái này. Người ta cho rằng đó là bảo vệ cô gái này. Cô ta đã đập phá đồ đạc còn muốn bắt cả vợ tôi đi. Thật là quá đáng. Có lý do khiến ông lão làm vậy. Chính cô gái trẻ này đã đánh người thiếu gia. Chúng tôi cũng hành động theo lệnh. Tôi phải quay lại báo cáo với hoàng tử ngay bây giờ. Bản lệnh chúng tên ngốc đang la hét đó. Đúng vậy. La hét như thế thật là trơ trẻ. Tôi có sai không khi đánh anh ta lúc anh ta cố gắng quấy rối tôi. Điều này thật là quá đáng. Bạn đã làm ông nhục hoàn toàn gia đình. Đừng sợ nếu cô bé không mặc quần áo, ông lão sẽ đứng ra bảo vệ bà. Đi gọi tôi từ nồi tôm nhé. Tôi muốn xem. Đây là hành sáu bắt nạt. Chúng đủ to lớn để bắt nạt cả đàn ông. Đây có phải là kiểu hành động mà Thái tử Chân Nam sẽ? Tôi đã sai. Cấp dưới, đây là lỗi của chính tôi. Chuyện này không liên quan gì đến hoàng tử. Bạn là con gái họ Su phải không? Con gái tôi Su Kinh Su chăng ai? Ôi, đứa trẻ lớn nhanh quá. Sống ở nơi này, ngài đã phải chịu nhiều khổ sở. Cảm ơn ngài rất nhiều. Cậu cứ gọi tớ là Steve nhé. Em trai tớ, Tom. Bạn là con tôm của gia tộc Gassi ông cố của tôi. Nghe thấy ông ơi, đôi mắt của Hạ Thanh Tống lập tức hơi đỏ. Cuối cùng anh ấy nhìn thấy tôi 13 năm trước. Đứa trẻ mà gia đình họ Hạ không nuôi. Anh ấy là người duy nhất thực sự thích tôi. Từ năm đó rời đi, cậu bé chỉ là một đứa trẻ gầy gò. Khi gặp lại cậu ấy, cháu lớn ấy đã là một chàng trai ông vậy hơn cháu nào. Hai người là... Ông ơi, chuyện này dài lắm. Tôi đã rời khỏi gia tộc Xia và hiện đang ở cùng. Đây là tài sản nổi bật nhất của gia đã đứng ra bảo vệ chúng tôi. Điều đó đã giúp tôi tự tin hơn về những khoản nợ định giá 500 lượng bạc. Còn về lời xin lỗi, tôi cần người chủ của họ. Chúng tôi xin lỗi. Còn về cách cô gái này muốn giải quyết vấn đề, chúng ta cũng cần nghe ý kiến của cô gái này về 500 lượng bạc là không theo tôi. Chúng ta nên trả 1.000 lượng bạc. Xia Hao là người đã trả món nợ này. Nếu Xia đó là gia đình họ Uông của tôi, gia đình họ Uông chưa bao giờ sợ bất cứ ai. Anh là thành viên của gia tộc họ Uông vùng Tây Bắc. Tôi tên là Uông Chủ, cha tôi là Vương Mãng. Vị quan định quay lại và nói với Hạ Quế Trung. Vâng, anh sẽ không bao có cần phải đợi bây giờ đâu. Hãy để Thái tử Chân Nam đích bồi thường. 1.000 lượng bạc không phải là số tiền bạn sẽ phải quay lại nơi ở của mình để lấy nó. Đi nhanh rồi quay lại, đưa mọi người đến đây. Chỉ là một cảnh tượng khó coi. Chu, bây giờ cậu khác hẳn so với khi bạn chạy vào. Tôi thực sự không nhận ra anh là tiền bối thay. Sao anh lại sống ở đây? Cha tôi bị cách chức và bị toàn bộ tài sản của gia đình. Hai gia đình bạn có quan hệ họ hàng với nhau không? Cô Vương, khi còn nhỏ cô đã làm gì ở Long Thành vậy? Tôi không nhớ lúc đó mình có 6 tuổi hay không. Cô ấy đến cùng với cha tôi đã ở Long trên hơn nửa năm. Cha của bạn luôn ở bên cạnh bạn tại Long Thành. Tôi đã sống ở nhà họ Su một thời gian dài.
Tới tháng lúc đó tôi còn nhớ chắc sống ở Long Trên. Nhưng sau này, bố tôi vẫn thường đưa tôi trở lại vùng Tây Bắc. Ông ấy đang già đi rồi nhớ kém. Tôi nhớ hồi đó có chuyện gì đó xảy ra, nhưng giờ tôi đã quên rồi. Tôi không nhớ. Thà hơi bối rối một chút còn ông lão cười khẽ 2 lần rồi tiếp tục ăn đậu. Những gì xảy ra 13 năm trước có thể không liên quan. Ông lão không muốn nói về chuyện người bán tôm, không hỏi tại sao lại đột nhiên đến Long Thành. Bạn đi một mình à? Tôi đi một mình. Loài tôm nào lại muốn kết hôn với gia tộc họ Vương chúng ta? Họ muốn tôi kết hôn với Tôm và Hào. Với sức mạnh của gia tộc họ hôn nhân giữa hai gia tộc chắc chắn không phải lý do gia tộc họ Hạ không cho nên hồi đó kiên nhẫn với gia tộc họ Hạ là chúng tôi thành quan trọng hơn. Con gái đích là để đưa Vương Chu Du vào kinh đô. Khi người đàn ông trở về, ông ta thay lý Hạ Hạ làm con rể của gia tộc họ Chu. Tiền bối hoàn toàn không biết rằng anh đã đính hôn với gia đình họ. Nếu không thì tôi đã từ bỏ cha mình từ lâu. Bạn đã bắt được Tôm và Hào Chu. Chuyện gì đã thực sự xảy ra? Như bố tôi cũng muốn liên minh với gia tộc tôi lặng lẽ rời khỏi vùng Tây Bắc đến thành phố Rồng. Ai do Hạ Hao lại bảo muốn mời mình đi ăn sống nhân cơ hội này để tìm hiểu thêm về tính cách của anh. Gã đàn ông nhỏ bé cho tôi uống rượu trong bữa ăn. Hắn ta lấy tiền ra để làm nhục. Nếu tôi muốn rời đi, anh ta chỉ cần cái bảo cửa của anh đóng cửa lại. Thực ra anh muốn làm chuyện đó trong điều em vẫn sẽ với anh chứ? Tất nhiên là không. Bố bạn có đồng ý không? Đừng lo. Nghĩa là tôi không muốn. Bố tôi sẽ không ép buộc tôi. Nếu bố tôi biết con Tôm đó bắt nạt tôi, cho dù đó là con trai của Thái, anh ta cũng sẽ thanh toán nợ nần với bên kia. Ha ha ha. Vẫn còn một số việc cần làm ở nhà. Ông ơi, cháu về đây. Ông ơi, cháu tiền ông nhé. Tiên, ông nội vẫn muốn nhắc nhở cháu về một vài điều. Chúng ta hãy tránh dính líu vào chuyện này nếu có thể. Trước quyền lực, chúng ta chỉ như những ngọn cỏ mà thôi. Đừng đánh giá thấp bố của bạn. Ông ấy có một trí tuệ sâu sắc. Hồi đó không ai có thể hiểu được suy nghĩ của anh ta. Có rất nhiều vị tướng lừng danh đã theo chân vị hoàng đế quá cố trong các chiến dịch chết ở Việt Nam và phía Bắc. Y tá chết một cách thanh thản. Ông là người duy nhất được phong tước hiểu vua. Trên đời này chẳng có gì là miễn phí cả. Mọi thứ đều có lý do. Tôi nghe nói người đến đây là cháu gái của anh. Sao bạn không đến nhà tôi? Đức vua cũng muốn tổ chức một bữa tiệc chào mừng dành cho các ngươi. Chúng ta đều là người nhà, không cần làm ầm ĩ gì cả. Cháu gái tôi, Chu Chu, vẻ đẹp đi đã rất xinh đẹp. Khách hàng tiếp theo của tôi thật may mắn. Nhưng người ta vẫn nói con trai tôi không đánh nhau. Sự lơ là kỷ luật sau khi kết hôn. Tôi cảm thấy xấu hổ vì hành xấu của cháu gái cô Chu Chu trông coi mọi việc. Tôi cảm thấy bạn đến đúng lúc thật. Tôi thành thật xin lỗi cô Chu Chu. Thưa Điện Hạ, con cảnh sát thân của cô và bố Hồng của bạn chưa đính hôn, chưa có lễ đính hôn. Vậy làm sao chúng ta có thể nói về chuyện không phải ai cũng có thể kết hôn theo hợp đồng hôn? Hôn nhân này do cha mẹ và người mai mối gia tộc Tôn và gia tộc Vương lập liên định này do hoàng tử và phụ thân của ngài đưa ra. Không phải lúc nào bạn cũng có thể kết hôn. Các cặp đôi lựa chọn không kết hôn. Tôi không muốn tờ giấy này. Không có tình cảm lâu dài nào sánh được với tình cảm tôi và bố của bạn là bạn thân. Giờ thì bà đã đến Long Trên vị hôn này chắc chắn sẽ làm bạn hãy quay lại trang trại nuôi tôm với ta nhé. Theo con, gia đình tôm của chúng tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ này chủ nhà. Những người bảo can gia bố đang tìm tôi, họ thậm chí còn dọa sẽ bắt tôi và đánh tôi dám đánh phật lòng cô Chu Chu. Bạn nghĩ sao về điều này? Trước tiên, bạn nên quay lại dinh thự những điều tốt đẹp. Khi chúng tôi trở về và tìm ra sự thật, chắc chắn chúng ta bạn vừa đến Long Chen. Sao người không cùng ta về cung một lát? Thưa Điện đã nói là tôi sẽ không đi. Tôi nghĩ nơi này ổn. Tôi đang sống ở đây. Còn cô là người vợ mù sống ở nơi hoang vắng này. Cách trả lời, điều này hoàn toàn không phù hợp. Tôi không đồng ý. Nếu là Chu Chu không phiền thì dĩ nhiên là không có vấn đề gì. Ở đây khó quá. Không sao đâu. Bố tôi từng đưa tôi để sống trong các trại quân sự rồi. Ngoài ra, việc được ở bên cạnh chị cho dù bạn sống ở đâu, ta hiền cho con lắm. Đồ con bất hiếu, một lần nữa cậu gây rắc rối à? Người anh cả, Hạ gia, đây là một sự kết hôn đơn giản là không ra được tầm quan trọng của nó. Xin hãy ngừng cố gắng gieo rắc sự bất hòa. Anh ấy cũng là anh trai của bạn. Nếu bạn tức giận, tôi đến đây đặc biệt là vì gia đình. Dù ngươi có dám nhắm vào anh trai ta lần nữa, dù ngươi có là con trai của anh cười nhạo cô quăng đầu, tôi chỉ không muốn chỉ đang tự làm khổ mình bằng cách kết hôn với bạn đã làm gì. Bạn không biết sự thật sao? Cô Hoang, cô cũng muốn ở lại nhà tôi không quan tâm. Nhưng bây giờ con hoan nghênh cô Vương đến ở cùng với đứa con trai bất hiếu. Miệng ông, đừng giả vờ như tôi không biết. Cô gái này đã trốn thoát đến giờ là nhờ sự bảo vệ của bạn. Bạn cũng nói rằng bạn không can thiệp phải dù bạn nghĩ gì về cháu gái tôi. Chu Chu, trước tiên, bạn nên quay lại dinh nếu bạn muốn ôn lại cùng với tôi. Bạn có thể đến bất cứ lúc nào nhưng hãy ở lại đây. Hoàn toàn không. Tôi đã nói với bạn là tôi sống ở đây rồi mà. Nếu ngài không còn gì khác để quay lại với Chu, cháu gái của Chu không muốn Hạ mình kết hôn với con trai cứ như vậy đi. Tôi hy vọng bạn hiểu các sự kiện lớn trên thế giới nó sẽ không thay đổi vì
ý chí của một cá nhân. Một số chuyện vốn dĩ đã được định điều gì sẽ xảy ra. Đây là vua của định mệnh. Chắc bạn từ từ sẽ hiểu thôi à. Khi nào bạn mới nghĩ ra được, bạn cứ qua cổng Wong Fu bạn nhé. Luôn mở cho bạn nhé.